Chào mừng bạn đến với mùa đầu tiên của Young Marketer Podcast Back to Fundamental, với những câu chuyện làm nghề thực từ những marketer trẻ đi kèm những bài học đắt giá. Đây là một sáng kiến đến từ Young Marketers, một hành trình ươm mầm những lãnh đạo marketing tương lai, hiểu nghề, tử tế và dám có trách nhiệm. Xin chào các bạn, đây là Young Marketer Podcast. Mình là Thiên Vân, là host của tập hôm nay Brand Activation. Thì khách mời của chương trình hôm nay về chủ đề kích hoạt thương hiệu, mình có bạn Chris Việt Linh và có anh Việt Chinh. Xin chào hai anh ạ. Chào Vân, chào các bạn. Mình xin giới thiệu qua một số thông tin về bạn Chris Việt Linh cũng như là anh Việt Chinh cho mọi người cùng nắm. Thì về đầu tiên là bạn Chris Việt Linh. Hiện tại Chris Việt Linh đang là Senior Brand and Marketing Manager tại Giao hàng Tiết kiệm. Khởi đầu sự nghiệp 4 năm trước tại AB InBev Việt Nam, Chris là nhân tố đứng sau sự phát triển của Beer Bags Ice, xây dựng chiến lược thương hiệu từ những ngày đầu tiên và tạo ra nhiều chiến dịch đột phá cho thương hiệu này. Chỉ sau 2 năm, Chris nắm giữ vị trí Senior Group Brand Manager, phụ trách hoạt động marketing toàn bộ các thương hiệu của ABI InBev, tiêu biểu là các thương hiệu toàn cầu như Budweiser, Hoegaarden và Corona. Về anh Việt Chinh, thì hiện tại anh Việt Chinh đang là Marketing Manager của công ty Snow Việt Nam thuộc tập đoàn Naver của Hàn Quốc. Snow Việt Nam đang cung cấp các ứng dụng về hình ảnh và video tại Việt Nam như là B612, Soda, Foodie, Epic. Anh Chinh đã làm qua FMCG với nhiều nhãn hàng như là Axmin. Anh cũng đã từng làm qua Samsung với dòng điện thoại Premium và bây giờ là software tại Snow. Thì ở mỗi công ty thì đều có những cái cách approach về đối tượng khách hàng và cũng như là cách làm marketing thật sự rất là khác biệt. Nên em nghĩ là Chris Việt Linh cũng như là anh Chinh sẽ có rất là nhiều cơ hội để chia sẻ cái cách mình đã kích hoạt các thương hiệu, đặc biệt là Bags Eye và Samsung ở tại thị trường Việt Nam như thế nào. Thì để bắt đầu cái buổi trò chuyện về chủ đề Brand Activation, kích hoạt thương hiệu ngày hôm nay á, thì chắc chắn cái câu hỏi đầu tiên mình phải đi trả lời cho các bạn khán giả xem đài, đó là Brand Activation là gì, đúng không? Thì thật ra là các bạn trẻ mà đặc biệt các bạn sinh viên thì rất là dễ nhầm lẫn. Brand Activation là đi làm sự kiện. Thì các bạn hỏi Vân Hoài luôn là Activation là làm sự kiện hả chị? Để phát sampling phải không chị? Thì trong cái quá trình mà mình làm nghề thì hai có thể chia sẻ cái quan điểm của riêng mình, cái định nghĩa của riêng mình như thế nào là Brand Activation không? Thì em xin mời anh Chinh trước đi ạ. Theo những cái kinh nghiệm của anh thì anh đã làm qua FMCG và anh cũng đã làm qua technology, thì cái definition của brand activation nó sẽ rất tùy thuộc vào cái scope of work mà mình có thể làm được ha. Thì nếu mà định nghĩa trên giấy tờ thì nó sẽ rất đơn giản, mình đọc một lần thôi, nhưng mà trong thực tế thì nó sẽ có rất nhiều cái phạm trù gọi là gray area để mà mình define thế nào được gọi là brand activation. Nên nếu mà mình tóm gọn lại thì anh chỉ nói là brand activation là một cái hoạt động tương tác giữa thương hiệu và consumer, mà ở đó consumer có những cái proactive action để có một cái conversation hai chiều đối với brand, thay vì chỉ là brand đưa ra cái conversation và nói một chiều đối với consumer. Đối với Linh thì brand activation nó sẽ là chuỗi những cái hoạt động để mình thực sự tạo ra trải nghiệm của người tiêu dùng, trải nghiệm hai chiều, giống như là anh Trinh vừa nói, trải nghiệm hai chiều giữa người tiêu dùng và thương hiệu, để từ đó mình chứng thực một cái lời hứa thương hiệu, chứng thực một cái brand promise mà mình đã đưa ra. Thì mình đều hiểu câu chuyện là mình có brand communication, là những quảng cáo, những câu chuyện mình đưa ra để nói với consumer là tôi có sản phẩm này, tôi làm điều này cho bạn và tôi sẽ giúp bạn tốt hơn bằng cách này. Nhưng Linh nghĩ là ở cái biển quảng cáo ngày nay thì Linh không có tin người ta sẽ tin hoàn toàn tất cả những quảng cáo đó khi người ta xem xong, đúng không? Nên là brand activation nó sẽ là giúp cho người ta tin tưởng sau người ta trải nghiệm sản phẩm của mình, trải nghiệm những cái hoạt động hoạt náo của mình. Phát tờ rơi maybe cũng là một hoạt động đó. Từ đó người ta sẽ tin tưởng và lựa chọn sản phẩm mình lâu dài hơn. Cái từ khóa mà em nhìn thấy thật ra có hai từ. Từ thứ nhất là cái từ gọi là trải nghiệm, tức là em nghĩ là experience. Cái từ thứ hai mà em thấy đó là một cái sự chủ động tương tác từ phía người dùng về ngược lại về cho thương hiệu của mình. Thì em nghĩ là hai cái từ khóa đó nó có thể cấu thành cái điều mà mình đang bàn ở đây. Brand activation là mình cố gắng để kích hoạt cái thương hiệu của mình, mà ở đó mình mang cho người dùng trải nghiệm được thương hiệu của mình, trải nghiệm được cái lời hứa hay là trải nghiệm về cái sản phẩm, đúng không? Mà cái trải nghiệm đó nó phải có cái sự gọi là chủ động từ phía họ. Thì em nghĩ đó là một cái cách mình có thể nhìn về brand activation. Và tất nhiên là nó sẽ không phải nằm ở trên mỗi on-ride hay sự kiện ha. Ở trên digital mình cũng hoàn toàn có thể làm trải nghiệm về mặt thương hiệu được mà. Thì bây giờ chắc là mình đi vô trong những cái dự án mà anh Chinh hay là Linh đã làm để mà mình hiểu hơn về brand activation. Thì chúng ta có anh Chinh ở đây, anh là quản lý cho ngành hàng điện thoại cao cấp của Samsung, và mọi người biết đó, Samsung lại có rất là nhiều cái case study. Mỗi lần Samsung làm gì đó thì đều có rất là nhiều hoạt động activation để mà hỗ trợ
cũng như là làm điểm neo cho toàn bộ các hoạt động marketing. Và bạn Việt Linh ở đây thì cũng rất là thành công với cái câu chuyện mà xây dựng thương hiệu Backstage với cung cấp activation platform rất nổi tiếng là Backstage. Thì ngày hôm nay thì mình rất là hào hứng để mà cùng khai thác hai cái câu chuyện này giữa anh Chinh và bạn Linh. Thì chắc là em hỏi anh Chinh trước đi ha. Bây giờ mà mình nhìn về cái quá trình mình làm brand activation á, thì anh nhớ cái hành trình anh làm cái dự án nào nhất? Thực ra là mỗi lần anh làm một cái activation thì nó đều có những cái challenge riêng và nó đều có những cái điểm đáng nhớ riêng. Một trong những lý do đó là tại vì ở Samsung mỗi khi mà mình tung một cái product mới thì nó là một câu chuyện hoàn toàn mới và nó là một cái journey của mình đến với một cái nhóm consumer hoàn toàn mới luôn, chứ nó không phải chỉ là mỗi lần mình làm chỉ để refresh không, mà nó là gần như là mình mang một câu chuyện mới đến cho consumer. Nên là mỗi cái lần mình làm một cái activation thì nó đều rất là có cái điểm đáng nhớ riêng của nó. Nhưng mà hiện tại thì anh nghĩ cái điểm một cái campaign mà anh nghĩ là anh sẽ nhớ mãi nhất đó là đối với cái campaign mà anh làm cho Samsung Galaxy Note 20. Tại vì cái campaign đó nó có một cái challenge mà anh nghĩ là cái challenge đó sẽ khó thể nào có thể xuất hiện lại một lần nữa trong cuộc đời của mình nếu mà mình may mắn, đó là khi mà mình tung cái sản phẩm đó nó ngay cái giữa cái kỳ Covid lên cao tại cái Việt Nam của mình. Thì nó là một cái challenge rất là mới lạ đối với tất cả những người đều làm marketing luôn, đặc biệt là đối với ở Samsung khi mà mình làm rất nhiều hoạt động activation on ground. Thì giữa cái mùa dịch đó mọi người không được ra đường, mà cái hoạt động của mình không được quyền gọi là gather rất là nhiều người, thì how để mà mình vẫn có thể engage được với consumer ở một cái meaningful level hơn là chỉ là một chiều communication không. Thì đó sẽ là một cái campaign mà anh nhớ nhất. Tức là em thấy cái thứ mà mình đang đối diện ở đây là có một cái sản phẩm mới mình còn phải tung. Mà bình thường thì mình hay ra store để mình trải nghiệm thử nó trông như thế nào, hoặc là sẽ có event để cho mọi người được gọi là first hand đụng vô, dùng thử đầu tiên. Anh có thể share một chút xíu cái background là bình thường một cái campaign của Samsung nó sẽ có 3 hoạt động activation để mà mình flash out cái proposition của mình. Thì cái hoạt động đầu tiên thì mình sẽ có một cái activation dành cho riêng với báo chí, là hoạt động giống như là một buổi họp báo gì đó. Thì để mình giải thích cái proposition của mình cho các nhà báo với lại những các bạn KOL và các bạn opinion leader trước, để các bạn hiểu được cái proposition đúng theo dạng một cái presentation giữa các partner với nhau, rồi các bạn sẽ giúp mình truyền tải cái đó đến consumer. Đó, thì đó là một cái mà mình bị missing trong cái đợt launch Note 20 nè. Một cái activation thứ hai, bình thường mình sẽ làm một cái real life activation, một cái buổi concert bự hoặc một cái buổi activation gì đó ở trên phố đi bộ chẳng hạn, hoặc là ở sân vận động Mỹ Đình chẳng hạn. Mình sẽ gọi mọi consumer mà interested tới, họ đến tại chỗ hoặc họ experience on hand. Và cái activation thứ ba là như em nói là activation tại cửa hàng, mọi người có thể đến để xem cái màu sắc mà cũng như là briefly experience những cái sản phẩm. Thì cả ba cái đó đều bị missing. Thì làm sao để mà mình bây giờ mình chỉ cần làm duy nhất một cái activation online không, một cái livestream đó không, thì how để mà deliver. Thì cái proposition lúc đó mình cần deliver đó là cái sản phẩm Galaxy Note 20 là một cái sản phẩm giúp cho bạn excel cả về work và life. Đó. Thì bởi vì cái legacy của dòng Note đó là một cái sản phẩm mà rất là good để mà mình có thể working on được. Đối với cái ATP của nó sẽ là mình sẽ có cây bút độc nhất nè, cây bút thì sẽ giúp mình viết, giúp mình note, giúp mình sáng tạo, cũng như đồng thời như là nó sẽ có cái phần cứng và phần mềm của nó sẽ luôn luôn là tiên tiến nhất, và để mình có thể work multitask cho nó được. Thì đó là cái proposition mình cần deliver ha. Và mình deliver được nó mà một phần cái phần work thông qua cái activity livestream vừa rồi mà anh có nói ha. Thì mình còn thiếu cái phần live. Thì thật ra là để mà mình để mà mình cùng một cái livestream đó mình deliver hết tất cả mọi thứ thì nó rất khó, và đồng thời cái nội dung của nó sẽ không được single minded giống như mình hay nói trong marketing. Thì thực ra là lúc đó cũng là một cái challenge mà team sẽ phải solve nó bằng một cách mình làm một cái hoạt động digital activation đi kèm với cái livestream đó. Thì cái hoạt động digital activation đó của mình sẽ là mình tạo ra một cái trải nghiệm digital về mặt sản phẩm mà nó y như người ta có thể trải nghiệm trên thực tế. Thì mình sẽ simulate lại cái trải nghiệm của họ trên một cái website mà họ có thể access vô để họ trải nghiệm được. Ở trên nó là một cái website cũng sử dụng công nghệ AR. Nó sẽ xuất hiện cái sản phẩm nó
nó xuất hiện, cái sản phẩm nó sẽ xuất hiện trên cái môi trường bình thường của mình và mình có thể trải nghiệm qua, ví dụ như là mình sẽ xem cái khả năng chơi game của nó như thế nào, hay là mình sẽ xem khi mà mình simulate sử dụng cái cây bút thì nó sẽ helpful mình như thế nào. Thì nó là một cái microsite mà người ta có thể access vô để mà sử dụng cái sản phẩm của mình. Thường là em thấy ở Samsung sẽ có cái cộng đồng Sam fan rất là lớn, là những cái người sẵn sàng Samsung ra cái gì cũng sẽ chạy đi là người trải nghiệm đầu tiên. Đúng rồi, đúng không? Và khi và ngoài ra thì ngoài Sam fan ra, những người rất là mê mình rồi thì mình sẽ có cái cộng đồng gọi là những cái người cũng rất là lifestyle, cũng thích Samsung, biết về Samsung. Đó thì em thấy là mình hay dùng KOL. Cái chiêu mà em nhìn thấy ở Samsung nhiều nhất là ra KOL rất nhiều, vô cùng nhiều celebrities luôn. Đó thì thật ra em thấy ở cái case mà anh vừa share á, là thật sự là mình dùng celebrity theo một cách rất khác. Xưa giờ em chưa bao giờ nhìn thấy một cái case study mà ở đó các bạn celebrity bước vào và cầm cái sản phẩm của thương hiệu để tạo ra cái work của các bạn luôn. Thì thật sự là cái cách mình sử dụng celebrity rất là khác. Thì cho em hỏi là cái nền tảng nào, cái gì để khiến cho anh và team có được cái giải pháp này, và làm sao mình thuyết phục được các bạn KOL chịu làm cái này với mình? Thật sự rất là kỳ công luôn. Thì ở Samsung được một cái là Samsung work với rất nhiều KOL và work với họ trên cái thời gian rất là lâu, gần như là partnership với nhau. Thậm chí là trước khi mình tung sản phẩm cho consumer thì Samsung thường hay mời các bạn KOL đến để mà discuss với các bạn KOL về cái sản phẩm mới trước, cũng như là hỏi xem là các bạn sắp tới có những dự án gì có thể liên quan đến cái proposition của mình hay không. Mình có thể support lẫn nhau, partnership với nhau để làm ra một cái launch nó lớn hơn, cũng như là Samsung support các bạn và các bạn cũng sẽ support Samsung như thế nào. Thì có những người đã làm với Samsung gần 10 năm nay, chứ ví dụ như chị Thanh Hằng chẳng hạn, từ lúc chị bắt đầu bước chân vào giới showbiz là chị đã làm việc với Samsung rồi, và chị vẫn làm việc với Samsung đến tận bây giờ. Thì cái partnership được cái xây dựng ở Samsung với lại KOL rất là tốt. Nên là khi mà mình có khó khăn gì đó thì rất là dễ để discuss với nhau. Thậm chí là nếu mà KOL họ có những khó khăn gì đó trong cái cách họ hiểu cái sản phẩm hoặc là dùng sản phẩm, họ vẫn có thể feedback ngược cho chúng mình. Thì đó là lúc mà khi mà mình có cái khó khăn giữa cái dịch như vậy, và ngược lại thì KOL họ cũng rất là muốn show off cái price của họ với sản phẩm, cũng như show off cái experience của họ với sản phẩm, thì mình mới có thể dễ dàng ngồi với nhau để mình build up cái câu chuyện đó được. Thì thực ra đó là câu chuyện mình build được cái long term partnership đối với lại KOL, chứ không phải chỉ là mình dùng KOL để quảng cáo, mà thực sự đó là một cái partnership. Có một cái thứ nữa mà em cũng cảm thấy rất là ngưỡng mộ ở Samsung, đó là một cái nỗ lực vô cùng để mà luôn chứng minh rằng tôi rất mới, tôi rất innovative, tôi vô cùng cập nhật. Thật ra bản chất là mình là công ty tech rồi thì em cũng hiểu cái câu chuyện đó. Tiếp tục chủ đề về Samsung Note 20. Thì em nãy giờ mình nói rất là nhiều về mặt KOL. Thì thật ra em có một cái câu hỏi trong đầu mình á, là thứ nhất là tại sao mình lại phải làm việc với KOL ở một cái sự kết nối và sâu sắc tới như vậy? Những cái thương hiệu khác họ có cần phải làm như thế hay không? Hay là chỉ có Samsung chuyện đó mới thật sự quan trọng? Cái thứ hai á, là em thấy là một câu hỏi khác về câu chuyện tại sao mình phải luôn luôn làm những cái activation, innovation mới. Anh nghĩ một cái điểm mà nó khác biệt nhất đối với ngành smartphone, chứ không phải electronic nói chung nữa, so với lại most brand đó là một cái mình gọi nó là optic value, có nghĩa là cái giá trị visual mà mình nhìn thấy được. Thì đối với người dùng smartphone, đúng không, nếu mà bạn thực sự yêu thích cái thương hiệu đó hoặc là yêu thích cái dòng sản phẩm đó, là bạn là một KOL, thì khi mà mỗi lần mà bạn lấy cái điện thoại ra bạn dùng thì toàn bộ mọi người sẽ biết là bạn đang dùng cái điện thoại gì, và bạn có thực sự embrace cái brand mà bạn đang endorse hay không. Đó, thí dụ như giả sử như mình nói một cái trường hợp là nếu như KOL đang làm việc với Samsung nhưng mà thực tế là đang dùng iPhone chẳng hạn, hay là dùng Apple chẳng hạn, thì nó sẽ là một cái câu chuyện rất là lớn rằng cái hoạt động của mình và cái relationship của mình nó không có đủ strong. Nên là ở Samsung một cái rất là quan trọng làm sao để mình tạo được một cái real relationship đối với KOL, để họ thực sự trải nghiệm thực cái sản phẩm của mình, chứ không phải chỉ là chụp hình để quảng cáo. Đó, họ trải nghiệm thực tế và họ phải yêu cái sản phẩm của mình thực tế thì họ mới có thể endorse cái sản phẩm của mình được. Nên ở Samsung, một trong những cái key để mà mình phải work đối với celebrity và đối với KOL đó là làm sao để có thể có được cái authentic endorsement của KOL. Thì dựa trên cái understanding đó với nhau thì nó sẽ rất dễ để develop được một cái long term partnership.
mà không phải chỉ là long term partnership có lợi cho thương hiệu, mà cái lợi ở đây chính là cái chuyện mình xây dựng thương hiệu của mình với cái tính lifestyle vô cùng cao. Đúng rồi. Cứ nhìn vô Samsung một cái là vô cùng thời trang, vô cùng thời thượng. Một cái ví dụ mà thường Samsung hay nói là để mà so sánh cái độ hiệu quả, đó là giả sử như mình không còn làm việc với bạn KOL đó nữa mà bạn KOL đó vẫn tiếp tục dùng sản phẩm của mình, thì đó mới là một cái successful relationship. Còn câu hỏi số 2 thì tại sao Samsung lại, mình làm Samsung mình luôn luôn đặt câu chuyện làm những thứ mới nhất, innovative nhất. Ở vị trí Samsung, gọi là Samsung là vị trí một company nha, chứ mình không nói là một cái brand ở Việt Nam. Thì Samsung ở Việt Nam là một cái công ty rất lớn và cũng là một cái thương hiệu rất lớn trong rất là nhiều ngành hàng khác nhau. Thì Samsung có một cái mission, đó là luôn luôn phải mang đến cho người tiêu dùng ở Việt Nam những cái giá trị nó mới hơn, và mang đến những cái moment nó phải better hơn cái hiện tại. Thì đó là lý do tại sao mà Samsung luôn muốn mang những cái công nghệ mới, hoặc là mang những cái entertainment value mới đến cho người Việt Nam, để có thể mình cảm nhận nó một cách nó trọn vẹn hơn, và mang đến một cái niềm yêu thích đối với thương hiệu nó lớn hơn. Nên là mỗi lần mà làm một cái launch á, trước khi mà cái sản phẩm nó được sinh ra đời luôn, thì cái team đã phải đi tìm coi là ở Việt Nam có những cái công nghệ nào mới mình có thể mang đến cho consumer, hoặc là có những công nghệ nào ở nước ngoài mà nó vẫn chưa có xuất hiện ở Việt Nam mình có thể mang về cho consumer. Cách mà, tại vì em vẫn luôn thấy mọi người dùng Apple rất nhiều, em có coi quảng cáo của Samsung và đến rất nhiều activation của Samsung rồi, nhưng mà vẫn chưa được convert. Vẫn chưa được convert, thì nên thì cái câu hỏi của em nó chắc là back về fundamental hơn chút xíu, để cho các bạn lắng nghe, để các bạn cũng hiểu được ấy. Thì bình thường mình sẽ đâu là những cái KPI, hoặc đâu là những cái metric để mà define cái sự thành công của những cái activation của anh. Em muốn hiểu rõ hơn ấy. Có doanh số không, hay là nó là brand, hay nó là gì? Bởi vì mình hiểu activation nó là một phần của cả một cái campaign, và nó sẽ là một phần của 360 độ marketing. Nên cái KPI mà đặt ra cho activation, mỗi cái activation và mỗi cái launch nó sẽ phụ thuộc vào cái 360 độ plan của mình. Những cái hoạt động còn lại nó đã success ở những cái KPI gì. Nên KPI nó sẽ luôn thay đổi tùy theo campaign, chứ không phải là mình cùng làm một cái activity mỗi launch là cùng một cái KPI metric. Thì riêng anh có thể share riêng đối với cái hoạt động của cái Note 20 mà mình vừa nói đến, thì nó cái phần thứ nhất, cái phần livestream của mình, thì cái KPI thứ nhất đó là view, đơn giản nó là view rồi, đúng không? Cái thứ hai nó sẽ là cái lượt tương tác trực tiếp trong cái livestream đó, nghĩa là consumer họ đặt câu hỏi như thế nào, hay là họ embrace cái sản phẩm như thế nào, hay là họ thắc mắc thêm về sản phẩm như thế nào. Cái KPI metric thứ hai đó là cái độ shareable của cái livestream và của cái MV đó. Consumer họ thực sự excited với nó hay không, thì họ sẽ share về trên cái wall của họ, hay là họ sẽ share cái opinion của họ trên những cái forum, trên những cái group chẳng hạn như vậy. Và cái metric thứ ba của mình nó sẽ dựa trên cái view sau đó của cái MV, cái bản shortcut của cái MV mà không gồm cả cái livestream đó. Thực sự là cái creation, collaboration nó tạo ra xong, nó có thực sự là nó work đối với consumer, hoặc consumer họ có sự thích hay không, thì nó sẽ thể hiện ở đó. Đối với cái phần thứ hai, cái phần mà experience cái sản phẩm digitally trên cái microsite, thì nó sẽ dựa trên cái số lượt người ta sẽ đến experience. Còn nói về cái chuyện mà Samsung với lại Apple thì đây là số liệu public ha, thì là ở Việt Nam có đâu đó khoảng 30-35% smartphone user là Apple. 65% còn lại là Android, thì nó sẽ gồm rất nhiều thương hiệu trong đó khác nhau. Thì đối thủ trực tiếp của cái smartphone premium của Samsung thì sẽ là Apple rồi. Đó. Thì Samsung cũng có rất là nhiều activity, cũng thông qua activation để mà mình có thể mình convert được Apple fan. Ví dụ như là bọn anh mình sẽ coi là cái lifestyle của những người Apple fan đó, họ sẽ thích cái gì nó đặc biệt hơn, thì mình sẽ làm một cái activation nào đó để mình có thể talking với họ về cái passion point đó của họ. Ví dụ như là Apple fan thường rất thích chụp hình, đúng không? Thì đó là tại sao mình thấy có rất là nhiều activity của Samsung nói về chụp hình, và anh sẽ tổ chức những cái gallery hoặc là những cái lifestyle moment. Mình sẽ mời những Apple fan đến để họ vừa chụp hình bằng điện thoại của họ, và họ vừa chụp hình bằng điện thoại của mình để mà họ so sánh, để xem là từ từ mình sẽ convert họ. Tất nhiên là không phải là gọi đến người ta chụp 2-3 tấm cái người ta mua điện thoại của mình liền, nó sẽ là rất là long journey để mà mình talking họ từng step. Thì đó cũng là một cái activation, nó cũng rất quan trọng để mình kickstart cái conversation để họ thấy được cái real benefit. Bây giờ mình bắt đầu chuyển qua Chris Việt Linh đi.
nãy giờ nghe anh Trinh nói rất là nhiều về mặt KOL collaboration. Thật ra là ở Crystal có cái case cũng làm về mặt collaboration với KOL rất là sâu, và thậm chí nó trigger ra được một cái platform activation thật là rất là hay dành cho Backside. Đó là câu chuyện của Backstage với brand ambassador mà vẫn nhớ hoài luôn, đó là Binz trong một khoảng thời gian khá là dài. Thì chắc là Chris share cái câu chuyện tại sao, từ đâu mà mình phải làm cái brand activation cho Back Eyes là Backstage. Trước khi trả lời câu hỏi, chắc để Linh correct lại xíu là Binz, và Binz thì là một trong những cái mình tụi Linh sử dụng cho Backstage, còn mọi thứ nó starting từ Backstage trước, và Binz là brand ambassador, nên là thì muốn correct cái point đấy thôi. Chắc là để back lại cái thời điểm năm 2019 á, thì thời điểm đó là tụi Linh phải activate cái brand Backside, là brand equity rất yếu, một brand nó rất là mới, được launch vào đầu năm 2019 luôn, tháng 6 năm 2019 là tụi Linh bắt đầu launch cái brand đó, và mọi thứ được develop từ Việt Nam. Thì cái brand challenge thời điểm đó là giữa một cái rừng bia tại Việt Nam, đúng không? Rừng bia tại Việt Nam đều là những cái ông lớn rất là mạnh về brand equity rồi, thì làm sao một cái brand nhỏ về mặt budget media, nhỏ về mặt vị thế, có thể là ngay lập tức tạo nên một cái distinctive và tạo nên một cái top of mind lớn đối với giới trẻ. Tại vì từ đầu là Big Eye đã được định vị là dành cho giới trẻ rồi, thì đấy là cái challenge của brand. Ở thời điểm đó thì tụi Linh cũng nghĩ chắc chắn luôn là brand activation nó sẽ là một phần rất quan trọng của brand. Nó hơi khác với cách mà bình thường một cái brand được launch. Tại vì để mà build một cái distinctive brand thì mình cũng cần một cái cách build nó rất là khác biệt. Thì tụi Linh nghĩ là ok, thay việc là mình tập trung quá nhiều vào mass media, mass communication, đã đổ rất nhiều tiền media và rất khó để đỏ lại được, thì thay vì thế mình sẽ tạo nên một cái activation platform để mình thực sự mình connect được với cái đối tượng mà sẽ rất là engage. Họ nhỏ cũng được, nhưng mà họ cần phải cực kỳ engage với brand, họ loyal với brand của mình. Thì đấy là cái objective của activation thời điểm đó. Nên tụi Linh, hình như Linh nhớ hồi đó là 50-50, về mặt budget là 50-50 cho communication, chạy media, 50% còn lại là cho activation. Rồi bây giờ đến câu chuyện là chọn activation, brand activation ra sao á. Thì nếu mà để ý trong ngành bia thì tất cả những brand lớn thì đều có một cái platform. Ví dụ như là Heineken thì có Open Your World, có cái Heineken Experience, làm ở Bitexco, đúng không? Rồi là Tiger thì có Tiger World, chạy rất nhiều năm, cũng rất thành công. Thì hay là Budweiser thì activate khá nhiều ở EDM. Big Eye thời điểm đó thì tụi Linh phải chọn một cái passion point mà nó phù hợp với cả brand của tụi Linh. Có hai nhiệm vụ, một là chọn làm sao để mà một cái thứ mà sẽ không bị compete, rất khó để mà compete. Cái thứ hai là làm sao để phù hợp với cả brand của mình. Thì Big Eye thời điểm đấy thì nó sẽ luôn có một cái sứ mệnh là làm sao để mà cho giới trẻ có thể là gọi là trải lòng, gọi là cởi mở hơn, open up một cách nó authentic nhất. Tại vì lúc đấy tụi Linh nhận ra một cái tension rất lớn của giới trẻ hiện nay là các bạn vừa là Gen Z, các bạn rất là muốn thể hiện, cá tính này nọ kia, nhưng mà khi mà đi làm, khi mà các bạn ấy ra ngoài đời, tại vì độ tuổi là khoảng từ 18 cho tới 25, các bạn gặp rất nhiều pressure này nọ kia, thì cái tension rất lớn là câu chuyện là làm sao để các bạn có thể thể hiện mình một cách authentic, một cách real nhất. Thì đấy là cái thứ mà Big Eye muốn xây dựng thương hiệu, cái brand promise là làm sao để các bạn có thể cởi mở hơn, các bạn có thể authentically express cá nhân của bạn nhất. Ở thời điểm đấy tụi Linh nhìn thấy một cái cơ hội rất lớn là rap. Tại vì rap ở thời điểm đó thì nó còn là gần như là lúc đấy là trước rap Việt luôn. 2019 là rap Việt chưa có tồn tại, nên là rõ ràng là một cái thứ mà không ai động vào. Tại vì hồi đấy tụi Linh còn nhớ Linh cho hỏi các bạn event agency đi check xem là mình có nên làm rap không. Gần như 3 đến 4 agency đều quay lại nói với tụi Linh là không nên làm rap đâu, tại vì nó rất là nguy hiểm, mọi người nói những ngôn từ nó rất là bậy, nên là đừng làm, nó sẽ rất là ảnh hưởng đến brand. Nhưng mà nghĩ đi nghĩ lại thì rap là một cái thứ mà ok, nếu mà tất cả mọi điều nghĩ như vậy thì sẽ không ai nhảy vào. Và thì tụi Linh nhìn thấy đấy là cơ hội để mà thực sự tạo nên một cái brand hoàn toàn khác biệt, cái activation platform hoàn toàn khác biệt. Và cái thứ hai á, nếu mà nhìn vào cái cốt lõi của rap với hip hop á, nó là một cái môn nghệ thuật mà nó cần một cái tính thực, cần một cái tính raw. Cái sự đẹp nhất của nó là người ta được nói ra những điều thật, họ suy nghĩ, họ luôn luôn đau đáu ở trong người. Nên là ở thời điểm đấy thì nó giải quyết cả hai chuyện luôn. Một là nó là một platform rất trẻ, một platform nó cho người ta được nói thật, được cởi mở hơn. Cái thứ hai là đấy là một cái emerging platform, và tụi Linh nghĩ là nó sẽ ngày càng phát triển hơn. Nên tụi Linh chọn rap là một cái passion point đầu tiên và đặt luôn cái tên của platform đấy là Backstage. Thì từ thời điểm đó là đã muốn là tạo ra một cái platform rồi. Tại vì là Backstage thì tụi Linh tạo luôn cả Facebook mới luôn,
một cái YouTube channel mới hoàn toàn luôn, và partner với bạn làm hoàn toàn rất là hiểu cái thị trường đó, rất là hiểu cái văn hóa đó, là kênh 14. Thì các bạn kênh 14 nó làm cùng và tạo nên một cái platform về backstage là về rap. Thì đấy là cái strategic intent ở thời điểm đó. Thật ra những cái năm đầu tiên mà mình tung ra backstage á, Vân cực kỳ sốc khi mà có một nhãn hàng bước vào rap. Hồi đó còn chưa có rap Việt, không có ai biết rap là gì, vô cùng underground, vô cùng gọi là cộng đồng vô cùng niche luôn trong cái thị trường. Tại thật sự nó cũng có những câu chuyện cũng hơi bậy. Các bạn vẫn giữ được cái raw đó, thật là may quá, thương hiệu nhảy vào nhưng mà các bạn không có bị thay đổi quá nhiều cái câu chuyện, cái chất riêng của các bạn, cái sự authentic của các bạn. Thì có câu hỏi của Vân đặt ra là tại sao cái sự thật raw authentic nó lại quan trọng với Bác Ai như vậy? Linh nghĩ là ở thời điểm đó thì đấy, thì như Linh nói là tụi Linh muốn đi vào một cái tension rất lớn của giới trẻ là các bạn phải sống gọi là rất là gò bó ở trong những cái pressure hiện nay, và đấy là một trong những tension lớn nhất mà ngành bia tạo ra, nên tụi Linh mới ra một cái mindset gọi là chill mindset, là thực sự các bạn có thể là vẫn điều với những cái pressure đấy nhưng ở một cái chill mentality hơn rất là nhiều, và willing để nói thật ra. Tại vì rõ ràng là mình nhận ra là khi mình đi làm á thì nhiều khi mình sẽ chỉ cần là dừng lại để ngồi nói chuyện bạn bè của mình, ra xả hết ra là ok, sếp của tôi đang hành hạ tôi như nào, công việc của tôi đang không vui ra sao, và ngày mai mình lại bước tiếp. Thì đấy là cái truth mà các bạn luôn luôn là ngồi ra dẫn nhau ra một cái góc đường, ngồi uống một chai bia, uống một lon bia, hoặc là dẫn nhau đến một quán nhậu nào đó ăn uống gọi là xả trong buổi hôm đó, và sau đó ngày mai các bạn lại bước tiếp để các bạn biết là đấy là cái thứ mà cần để mà đạt được những cái thành công. Tại vì cái tinh thần striving là một tinh thần rất lớn của giới trẻ, nhất là của Việt Nam hiện nay. Thì tụi Linh nghĩ là nó sẽ là một thứ nó càng ngày càng lớn lên khi mà tất cả rất nhiều brand bia khác nói về câu chuyện là ok, tôi phải làm một người mạnh mẽ hơn, masculinity hơn, hay là tôi phải rất là high energy, rất là đến EDM nhảy nhót như là Budweiser chẳng hạn. Thì tụi Linh muốn nó là một cái brand mà nó dành cho giới trẻ hoàn toàn. Nó không phải là một cái thứ trước đây của bố mình hay của chú mình ngồi gọi là bằng hữu rồi là rất là nam tính, đúng không? Thì tụi Linh không muốn hoàn toàn bước vào cái territory đó, mà thực sự là muốn bước vào một cái territory thực sự trẻ hơn. Và nó cũng vì sao nó lại thật, tại vì khi mà cái chữ thật hay là cái chữ real đấy á, nó sẽ giúp mình ra được rất nhiều cái activation hay. Thì rõ ràng là khi mà tôi nghĩ về chuyện là ok, làm sao là mọi người có thể chia sẻ thật với nhau, nói thật với nhau, và ngày mai mình lại bước tiếp, thì rõ ràng là từ góc độ là khi mà trả ra các cái activation pillar, là những cái tầng của activation thì nó đều làm được. Từ góc độ là experiential, mình có backstage là nói thật ở góc độ rap đi, góc độ music. Rồi thứ hai là mình đến cả in-store activation là những hoạt động tại quán, thì mình có thể cho ra người ta cho ra những hoạt động để mà người ta có thể là ngồi chia sẻ thật với nhau. Rồi đến góc độ là digital activation chẳng hạn đi, thì tụi Linh sau đó thì tụi Linh phát triển lên một cái mức là tụi Linh tạo ra một cái recipe luôn để mà tụi Linh nói về câu chuyện thật đó. Thì đến năm thứ ba mà tụi Linh activate Big Eye thì tụi Linh có ra một cái product innovation, gọi là innovation thôi, nhưng mà thực ra nó mục đích của nó là để activate cái brand nhiều hơn, là xả, là một cái thông thức xả. Thì tụi Linh lúc đấy là các bạn creative thì mới nghĩ là bây giờ Big Eye là một cái bia nói thật đi, thì mình tạo ra một cái chai xả để mà mình có thể là đổ vào bia thì vị nó vừa ngon hơn, nó vừa chill hơn, mà bên cạnh đó thì mình cũng sẽ tạo ra những cái game, tạo ra những cái party mà có brand ambassador là Huawei cũng là người lead, thì để cho các bạn nói thật với nhau, chia sẻ thật những cái khó khăn các bạn gặp phải năm 2021 chẳng hạn. Thì đấy sẽ là những cái level của activation mà mình hoàn toàn có thể trả ra được từ câu chuyện thật. Vân có thể tóm lại được một số cái ý chính mà Vân nghe Linh chia sẻ. Thứ nhất đó là câu chuyện cái thật tại sao nó quan trọng với Bác Sai như vậy. Thì thật ra Vân nghĩ cái gốc nó từ sản phẩm của mình trước chứ nha. Mình là lúa mạch thật 100%, Vân luôn thấy được claim ở trên cái chai của mình. Thì từ cái góc đó mình mới thấy được cái đối tượng của mình là ai. Thực sự là những cái bạn Gen Z và các bạn đang promote cái lối sống thật. Và thực sự là Vân nghĩ đó là một cái câu chuyện rất là hay khi mà nói câu chuyện thật, và mình thật sự rất là dũng cảm khi mình bước vào rap. Tại vì trong câu chuyện sống thật có muôn ngàn cách activate, nhưng mà mình bước vào rap thì đó là một cái lối đi rất là dũng cảm của thương hiệu, và thật sự nó khác biệt. Tới bây giờ Vân nghĩ nó bớt đi được cái tính khác biệt, thì bây giờ rap nó nổi tiếng quá rồi. Rất là nhiều thương hiệu cùng bước vào, cùng rơi trên rap, cùng làm với rap. Thì cái câu chuyện của backstage, trên câu chuyện là rap backstage, thì cái sự khác biệt nó được tiến triển như thế nào khi càng nhiều thương hiệu bước vào và khai thác câu chuyện rap? Linh nghĩ đây là một câu hỏi rất hay, và nó provide cho Linh một cái context. Tại vì năm 2019 tụi Linh làm battle rap ra nó rất thành công.
cực kỳ rất thành công khi mà làm backstage ra, mọi người đều hưởng rất nhiều. Linh còn nhớ là hồi đó Linh làm xong vẫn khoảng mấy trăm người xếp hàng ngoài cổng của lúc mà làm backstage á, thì Linh nghĩ là một cái rất thành công. Và đến 2020 thì khi tất cả các brand nhảy vào thì mình thấy là một cái sự bão hòa rất lớn về câu chuyện về rap. Đến 2021 thì nó bắt đầu mọi thứ bắt đầu tệ đi một xíu, đúng không? Các brand nhảy ra, rap Việt thì nó cũng sẽ không, nó cũng đã không được quá thành công như là mùa 1, nó cũng rất thành công nhưng không được như mùa 1 nữa. Thì lúc đấy thì mọi người bắt đầu lại gọi tên backstage. Lúc mọi người lại bắt đầu gọi tên, nếu mà mình thời gian vừa rồi thì Linh có làm một campaign thì mọi người bắt đầu lại réo ok real rap đã quay trở lại, hay là những cái platform đã quay trở lại rồi. Thì Linh nghĩ cái sự khác biệt nhất của Linh, của team của Linh làm thời điểm đó là tụi Linh thực sự đi vào cái trải nghiệm và đi vào cốt lõi của cái platform. Thì ở thời điểm đó cách tụi Linh build là cái trải nghiệm của người ta phải là một trải nghiệm rất underground, trải nghiệm rất thật. Mình đi vào, mình build những thứ mình động vào cái thứ nó thật nhất của rap, đấy là battle rap. Tại battle rap là người ta không còn giữ gì với nhau luôn ạ. Thì tụi Linh là người đầu tiên động vào cái chuyện đó. Nó không phải là rap song, nó không phải là việc người ta đưa người ta lên sân khấu, chiếu lên và mix tất cả thứ rồi là mix lại toàn bộ, mà tụi Linh cho người ta nói diễn thật ở đó luôn, diễn live ở đó luôn, thì họ sẽ không giấu được bất kỳ một cái gì cả. Cái thứ hai là việc tạo ra trải nghiệm. Ở thời điểm đó Linh nhớ là cái experiential event, cái sự kiện mà trải nghiệm của backstage, sự kiện cuối cùng là tụi Linh mất rất nhiều thời gian công sức để tụi Linh tìm đến một cái cảng ở quận 4. Thì cái cảng đó là để mà làm được một cái event đó là tốn rất nhiều tháng trước đó để xin giấy phép rồi tất cả mọi thứ. Nhưng mà nó tạo ra một cái vibe rất là underground, một cái nhà kho rất lớn, và mọi người một khi mọi người đến đó là mọi người sẽ nhớ đấy là event backstage, nơi backstage từng diễn ra. Thì tụi Linh tập trung vào rất nhiều những cái detail nhỏ như vậy. Và từ đó thì tụi Linh build được cái core, cái platform là chữ thật real, một cái tính rất là underground, tính rất là nghệ. Và năm 2020 thì rất nhiều những cái platform đưa ra, nhưng mà một là nó rất là staging, đúng không? Cái sự khác biệt là nó với trình truyền hình và nó rất là staging. Còn các brand họ nhảy vào thì lại họ không có build một cách lâu dài về nó. Thì Linh thấy là nếu mà tính số lượng các brand mà còn ở lại với rap thì không có quá nhiều, nếu mà mình tính từ 2020 cho đến 2021. Nhưng mà Backeye thì tụi Linh chọn cách khác, tụi Linh làm nó nhỏ hơn năm 2020 nhưng tụi Linh vẫn làm. Ví dụ như là 2020 thì tụi Linh vẫn ra được một cái cypher, thủ đô cypher, thì cũng là một cái rất thành công. Tụi Linh ra được một cái chương trình ở trong Covid là để cho tất cả các rapper trẻ tại Việt Nam gọi là cùng nhau cảm ơn bác sĩ, rồi là làm rồi là đưa ra những cái tinh thần positive, tinh thần rất là map trong mùa dịch. Rồi là đến 2021 thì tụi Linh cũng làm những cái chương trình nhỏ hơn để mà tụi Linh luôn luôn là có những cái công việc thật và những cái hành động thật cho cộng đồng rap. Và tất cả những cái brand ambassador của tụi Linh sử dụng từ 2019 cho tới 2020 thì 2021 thì nó đều là những rapper nổi tiếng, từ Binz cho tới Wowy. Và nó cũng là một cái sự evolution của brand. Tức là tụi Linh đến năm 2019 tụi Linh chỉ coi nó là một cái activation platform. Thì dần dần tụi Linh, khi mà tụi Linh own cái platform đó, tụi Linh tạo được một cái brand Backeye, là một brand rất là chất, rất là underground, rất là được gắn liền với rap. Thì nó bắt đầu đi nhiều hơn vào communication. Tức là đến 2020 thì tụi Linh làm một cái campaign lớn với cả Binz. Và đến 2021 thì tụi Linh làm với cả Wowy là campaign Tết Real Khung, là sử dụng rap, sử dụng tất cả những rapper lớn để nói về chuyện là bạn cứ nói thật về việc là bạn không có đạt được nhiều trong năm 2021 và chia sẻ điều đó ra tất cả mọi người. Thật ra thấy có bài học rất là hay ở đây, khi mà rap nó trở thành một cái territory mà rất là nhiều thương hiệu có thể cùng bước vào, cùng kích hoạt, thì ra mình kiếm ra được cái vai trò của thương hiệu của riêng mình ở trong đó. Nó thật sự là một cái nỗ lực của marketer luôn á. Những cái thương hiệu khác thì có thể rap là một phần của họ, không phải là toàn bộ, hay là rap nó chỉ là cách truyền đạt cái thông điệp nhãn hàng thôi. Họ xem một cái bài hát có cái đoạn rap hoặc là cái bài rap để mà truyền đạt cái thông điệp gì đó của nhãn hàng, xem như là cách truyền đạt thôi. Thật sự backstage của mình đúng nghĩa là đồng hành với cái cộng đồng rap, stay true với cộng đồng này, và từ đó mình có thể build on cái sự hỗ trợ endorsement của cộng đồng vào thương hiệu. Nhưng mà cũng quay trở lại, bởi vì mình làm thứ quá mới, quá khác, cái thành ra là nó vẫn hẹp. Thì làm sao mà mình có thể biến một cái thứ thật sự mới, thật sự khác biệt đó mà nó trở nên gọi là relevance với the mass. Ở đây là nhiều Gen Z hơn. Những Gen Z thật sự không nghe rap, không hiểu được ngôn ngữ của rap thì sao? Đúng như Vân nói là job marketer làm thứ rất là cool á, nhưng mà thực ra có một cái thứ mình suy nghĩ đó là làm sao job marketer làm sao để mà tìm ra những thứ distinctive, tạo ra distinctive cho brand.
và làm cái thứ distinctive đó cho nên thành một thứ nó relevant, nó lớn hơn. Thì đấy sẽ luôn là cái câu hỏi ở thời điểm đầu tiên. Honestly nhỉ, thời điểm đầu tiên thì Linh không có biết chuyện đấy. Năm 2019 thì Linh rất là junior và Linh thực sự là lúc đó job chỉ đơn giản là đi tìm một thứ distinctive thôi, chứ không thực sự biết làm sao để mà làm cho nó lớn hơn. Thì đối với Linh sau 3 năm làm thì Linh nghĩ là ở thời điểm đầu tiên là mình tìm ra một cái device để mà build cái distinctive cho brand, thì đấy là Wrap. Và nhưng mà cái đó nó sẽ chỉ là một cái device để nói được câu chuyện là Bex Eye là một thứ thể hiện cái tính thật, thể hiện cái sự thật của Gen Z. Thì khi mà nhìn được global thì Linh study thì Linh nhìn thấy là cái thứ mà Linh còn nói là cái thứ đẹp nhất của rap á, nó là câu chuyện thật, nó là những tính, nó rất là raw, nó rất là nghệ, nó rất là đời ở trong đó. Vậy thì làm sao mà nó và vô hình chung thì nó cũng link với cái thứ mà rất đúng với Gen Z hiện nay, là một thế hệ nó rất là authentic. Thì từ đó nên that's why là tụi Linh cũng adjust lại, cũng thay đổi lại những campaign phía sau là nói về equity nhiều hơn, và nó đến năm 2021 tụi Linh evolve tới cái giai đoạn là sử dụng rap như một cái công cụ thôi, sử dụng rap như một công cụ để nói câu chuyện là Huawei, MC Key rồi là Hạnh Ngân nói với các bạn Gen Z là dù cho năm 2021 có như thế nào đi nữa thì các bạn cứ nói hết ra. Thì đấy là cái thứ mà tụi Linh evolve từ câu chuyện là chỉ là rap là passion point, battle rap, lên thành một cái chuyện là sử dụng rap để nói về những thứ rất thật của Gen Z. Và khi đó cái bạc ti bia xả của nhà mình làm thì nó giống như là một cái evolution stage của Bex Eye, đúng không ạ? Lúc đấy thì tụi Linh nó sẽ là năm đầu tiên là build distinctive đến, và những cái job những năm tiếp theo á là làm sao để biến cái sự distinctive đó thành thứ lớn hơn. Mua một thùng bia về thì không chỉ là một thùng bia ai cũng giống ai, mà bạn có thể dán lên là năm vừa rồi thì lương tôi không có, hoặc là năm vừa rồi thì tôi FA, xong năm vừa rồi thì tôi là nhất, kiểu vậy. Thì đấy là những cái sticker thể hiện cái tính cách rất thật, thể hiện những câu nói rất thật của các bạn để các bạn thể dán lên thùng. Thì đấy là cái bước đầu tiên, và trong mỗi thùng Bex Eye thì tôi đều có một cái hộp sticker như vậy. Cái thứ hai là về sản phẩm, về liquid, thì làm sao với tụi Linh có một vài cái constraint về câu chuyện sản phẩm, không thể nào ở thời điểm đó không thể thay đổi sản phẩm nhanh quá như vậy được, nên là tụi Linh tạo ra một cái recipe phía ngoài, tạo ra một cái chai xả phía ngoài. Xả thì nó là cái chơi chữ rất là hay mà team creative đã work ra cùng tụi Linh, là vừa là bia vị xả lemongrass, vừa là xả ra những điều thật nhất. Nên là tụi Linh tạo thành một cái product innovation như vậy, bán riêng cho Gen Z thôi. Các cái bạn mà join có cái sản phẩm đó thì sẽ được join cái buổi livestream, cái buổi party xả cùng với Huawei. Thì để mà bạn muốn có được sản phẩm như vậy thì bạn sẽ phải share một điều rất thật của bạn ở trên online, share một câu chuyện rất thật ra, và từ đó thì bạn sẽ có một cái chai một cái lon bia Bex Eye, một chai bia xả để các bạn có thể mix vào nhau và ngồi uống cùng Huawei, chia sẻ những câu chuyện thật nhất của năm 2021. Thì từ đó cái brand Bex Eye nó trở nên một cái hình ảnh rất rõ ràng là tôi đưa vào sản phẩm của tôi đưa vào packaging của tôi, và tôi đang làm rất nhiều từ góc độ sản phẩm và packaging để mà bạn có thể sống thật nhất với bạn. Thì cái product role nó mạnh hơn rất nhiều ở thời điểm cuối cùng đó. Vậy là cuối cùng là mình đã tìm ra bí quyết để giúp cho mình bước ra từ underground, từ cái cộng đồng nhỏ hơn, cộng đồng rap, và trở nên thật sự rất là relevant với toàn bộ những cái bạn Gen Z hiện tại. Chúc mừng Bex Eye. Anh có một câu hỏi là về phía product integration. Qua cái chia sẻ của em Thành, nó có thấy rõ cái câu chuyện cái brand experience nó thể hiện rất rõ ràng ở trong cái activation nó như thế nào rồi. Nhưng mà anh vẫn còn thắc mắc về cái chuyện product integration bên trong cái activation nó sẽ như thế nào. Nói ví dụ như là ở phía anh làm smartphone đi, thì cái desire response của mình đối với consumer mà họ tham gia activation đó là họ tạo content. Thì để tạo được những content đó thì họ phải dùng smartphone, thì mình thấy được cái product integration đó. Còn đối với beer và đối với cái backstage á, thì how cái product được integrate vô, và cái product RTB nào nó sẽ enhance được cái experience bên trong cái activation đó. Thì với Bex Eye thì nó sẽ có một vài cái RTB nhất định. Thì tụi em đánh một cái thứ RTB là nó là một cái dòng bia dễ uống. Bọn em tập trung rất nhiều về mặt sản phẩm là làm sao để cái hậu vị nó có thể là dễ uống nhất có thể. Tại vì rõ ràng là cái thứ cản trở mình ngồi lâu với bạn bè được ạ, hay cản trở mình, ví dụ khi mà anh uống một bia rất đắng thì rõ ràng là anh cảm thấy là ok, kiểu tôi focus cái mind của tôi vào cái bia này, nó đã mất thời gian rồi, tôi không có chill được, hay là ngày xưa thì mình hay phải uống bia để kiểu là tỏ ra là tôi là một người rất man, đúng không? Càng đắng thì càng man, nó rất pressure, rất là nhiều áp lực. Thì bây giờ bọn em muốn tạo một cái bia mà nó cực kỳ là dễ uống và người ta có thể ngồi lâu được với nhau, mà không có độ cồn quá lớn để mà ảnh hưởng đến sức khỏe của họ. Thì từ đó thì từ khi họ ngồi lâu, vì rõ ràng nhiều khi là cái câu chuyện của mình là mình phải ngồi đến 2-3 tiếng mình mới nói những câu chuyện thật được.
Và Gen Z cũng vậy, khi mà em nhìn cái hành vi của các bạn Gen Z thì bọn em thấy là các bạn ngồi rất lâu, có một nhóm bạn bè rất thân, luôn luôn đi cùng nhóm bạn đó, ngồi phải 3-4 tiếng với nhau, tới đêm luôn cũng được. Nên là cái thời gian ngồi lâu dài và cái chọn cái bia nó nhìn nó đẹp và nó dễ uống là một thứ rất quan trọng. Thì Bách Eye em tập trung rất nhiều vào optimize câu chuyện đó. Cái thứ hai là về mặt lâu dài thì Bách Eye bọn em sẽ muốn tạo thành những cái canvas, thực sự là những cái canvas mà để cho các bạn artist hoặc là những các bạn Gen Z mà influential có thể là đưa những cái sản phẩm mình lên, đưa những cái artwork của mình lên mà thể hiện cái tính realness nhất của bạn đó. Thì trong thời gian vừa rồi là tụi em cũng đã có những cái version, đã có hình dung ra những cái version mà tụi em sẽ customize lại cái thùng bia Bách Eye chẳng hạn, để cho nó thực sự là một canvas cho các bạn sống real được nhất có thể. Thì đấy là hai cái thứ mà tụi em tập trung vào. Thế còn cái việc mà mình collab với người dùng của mình, ở đây thì anh Trinh có cái case là mình làm collab với celebrities, còn với Linh thì là collab với chính các bạn Gen Z luôn. Thực ra là cái trải nghiệm nó lên tới cái phần đỉnh cao nhất khi mà người ta không phải chỉ tham gia vô chơi với mình mà sự là cùng co-create nữa. Mọi người nghĩ như thế nào về cái câu chuyện co-create với người dùng? Thì từ phía mình gọi là premium smartphone đi, thì nó sẽ more about inspiration về what you can do rather than là what you are doing right now. Bởi vì khi mà sản phẩm được tung ra thì nó phải là có những tính năng mới, nó là một sản phẩm mới và nó phải giúp người dùng đạt được những cái điều mới. Cái giai đoạn đầu nó sẽ không focus nhiều vào cái chuyện cùng với lại real consumer, bởi vì real consumer họ cũng chưa từng sử dụng qua cái sản phẩm để mà họ biết có thể làm được cái gì trên cái sản phẩm đó. Nên là cái giai đoạn đầu mình sẽ collab với lại celebrity, là những cái người mình có thể closely mình work together để có thể enhance họ làm những cái mới đó. Rồi sau đó đến cái giai đoạn sau, đến cái giai đoạn gọi là mình sustain cái launch đó của mình, thì mới là cái lúc mà mình cùng với lại consumer họ co-create một cái gì đó. Ví dụ như là ở cái sản phẩm Note thì có thể co-create với lại các cái bạn thích drawing để các bạn vẽ những cái comic của các bạn, hay là các bạn vẽ những cái portrait của các bạn, thì đó là cái stage mình sẽ enhance lên để mình collaborate với lại consumer. Thực ra đối với cái new way of doing marketing, mình thấy cái câu chuyện mà collaboration với lại consumer nó rất quan trọng. Đặc biệt là đối với Gen Z, bởi vì Gen Z họ có cái tiếng nói mà họ muốn mọi người nghe được, và họ có những cái creative riêng của họ mà họ muốn mang đến và cống hiến cho mọi người cùng thấy. Nên là họ rất là muốn có cái platform để họ có thể thể hiện bản thân, và đặc biệt là nếu mà cái brand mà rất open và open cái platform đó cho họ để hai bên cùng có thể conversation với nhau và tạo enable họ có những cái moment mà họ có thể giống như là Linh nói là có thể thể hiện đúng được cái bản thân của mình, thì đó sẽ là cái winning point để marketing moving forward. Linh nghĩ là co-creation nó là một thứ nó càng ngày nó sẽ càng phát triển hơn về mặt activation trong giai đoạn sắp tới á. Tại vì rõ ràng là như anh Trinh có nói thì Gen Z họ sẽ cần một cái thứ nó exclusive cho họ. Rõ ràng là Gen Z họ khác mình lên rất nhiều câu chuyện là tôi sẽ chỉ mua sản phẩm mà thực sự là được customize cho tôi. Nên là nó sẽ là một cái bài toán luôn luôn khó giữa khi mà là bạn brand activation, làm sao để mình balance giữa chuyện là inclusive giữa một cái nhóm người, một cái nhóm nhất định, nhóm Gen Z thích thể hiện, thích sáng tạo, đúng không? Và at the same time thì mình balance câu chuyện là exclusive, là chỉ dành cho một vài, họ cảm thấy là họ cái chai, cái lon bia đó hoặc là một sản phẩm đó nó thực sự là chỉ thể hiện cho họ. Thì đấy sẽ là sự balance mà marketer sẽ phải làm rất nhiều, suy nghĩ rất nhiều trong thời gian tới. Đối với cái đối tượng mới, đặc biệt ở đây là Gen Z, thì câu chuyện brand activation sẽ ngày càng quan trọng. Trước đây thì cái câu chuyện của brand communication thực sự nó quan trọng rất là nhiều để mà có thể giúp cho thương hiệu có thể tăng được cái awareness, được người ta biết tới, được người ta thấy thích thú. Nhưng mà càng ngày càng nhiều thương hiệu làm truyền thông, một ngày một người dùng của mình tiếp cận tới chắc 10.000 cái ad. Mình thấy 10.000 cái thương hiệu nói ra xung quanh trong đầu mình, thì thật sự cái thương hiệu này làm á, thì là tới với tôi, làm với tôi, có thể cùng tôi sáng tạo, nó sẽ tạo ra một cái sự yêu thích đặc biệt hơn rất nhiều. Vâng, nghĩ như thế. Và đặc biệt là Gen Z, những cái bạn sẵn sàng bước vào và cùng chúng ta sáng tạo. Tại vì nó, cái bắt nguồn của nó là khi mà mình định nghĩa cái việc activation, nó là cho phép người tiêu dùng họ đóng góp cái action của họ. Thì bình thường cái gì mà mình đóng góp action của mình vô, đóng góp value của mình vô, thì mình sẽ thích cái đó hơn là những cái mà mình chỉ thấy không. Thì đó là một cái rất là mạnh về mặt selling point. Tại sao mà activation càng ngày nó càng phải evolve. Ngày xưa activation nó chỉ là đứng phát sampling, đứng show off cái product benefit thôi. Còn bây giờ nó phải evolve lên, càng ngày nó càng phải enable consumer họ give back nhiều hơn là chỉ là cái câu chuyện mình show off.
Thực ra là bây giờ khá là nhiều nhãn hàng họ tạo ra rất là nhiều cái contest, kêu là người dùng ơi tham gia với tôi trong contest này đi, cái giải thưởng ABC này hay ho lắm, đúng không? Thì đó là cái cách mà các nhãn hàng thường hay activate để mà thu hút được cái sự co-create. Về dưới góc nhìn của Linh á, thì làm sao để mình có được một cái brand co-creation với người dùng mà nó hiệu quả? Thì Linh nghĩ có cái learning lớn nhất, Linh có 2 hướng thôi nha. Hướng số 1 á, cái learning của Linh từ Backstage là mình cần phải tìm tới những cái co-creation, những contest nào mà người ta đã có cái nhu cầu tham gia, đã có luôn có nhu cầu đấy. Ví dụ thời điểm Backstage khi mà tôi làm một cuộc thi rap ra, đấy là cuộc thi rap đầu tiên tại Việt Nam, và cộng đồng rap tồn tại ở Việt Nam thì nó đã hơn 10 năm rồi, nên rõ ràng là người ta rất thiếu những sân chơi như vậy, và họ chỉ chờ những sân chơi như vậy để họ có thể nhảy vào thôi. Và mình thực sự là mình tạo ra một sân chơi cho họ với mục đích chính là sân chơi cho họ nhỉ, mình giải quyết cái nhu cầu của họ, và từ đó thì brand, thương hiệu có thể đóng góp một vai trò và thực sự thể hiện cái sứ mệnh của mình ở trong cái cuộc thi đó. Thì mình nghĩ đấy sẽ là cái số 1, là tìm được một nhu cầu người ta muốn co-create, muốn thể hiện cá tính, thể hiện bản thân của mình đã có sẵn, và mình sẽ nhảy vào. Cái cách số 2 thì Linh nghĩ là nó đi xa hơn, mà Linh cũng chưa có cơ hội trải nghiệm quá nhiều, là khi mà bạn đã có một cái brand equity rất lớn rồi, một cái rõ ràng là bạn một cái thương hiệu mà thực sự muốn người thực sự muốn nhảy vào cùng. Như Việt Nam thì Linh thấy có thể sẽ là BTS đi, là những cái người nghệ sĩ họ muốn nhảy vào, họ thực sự tạo ra một đôi giày thể hiện cá tính của họ đi, thì có thể sẽ là những cái brand mà đã đủ equity để mà thực sự cho người ta có nhu cầu, tôi muốn được làm cùng những cái brand đó. Thì để mà mình đến được cái trạng thái đó là mình đã phải thực hiện cái sứ mệnh của mình rất nhiều năm rồi. Trong những năm đó khi mình mở ra co-creation thì chỉ có những người gọi là rất là aspirational, rất là lifestyle chẳng hạn, thì họ mới được join những co-creation đấy thôi. Thì từ đấy thì cái objective là làm sao để cái sự co-creation nó là một thứ gì đấy rất là được người ta chờ đón, người ta săn đón, thì từ đó thì nó là một cái co-creation thành công. Thì với Linh là sẽ có 2 hướng như vậy. 2 hướng, thứ nhất là bây giờ mình bước vô trong một cái passion point, cái điều mà người ta thật sự rất là mê, rất là muốn làm, và mình trigger một cái điều gì đó trong cái passion point đó mà hợp với thương hiệu mình. Cái thứ hai là thôi bây giờ anh build cái thương hiệu của anh thực ra trở thành đứng đầu ngành hàng luôn đi. Và thật sự với thương hiệu ai mà cũng mê, ai cũng muốn được làm với anh. Còn với anh Trinh thì em có một cái câu hỏi mà muốn đào sâu thêm trong câu chuyện của brand activation. Để em muốn hỏi câu chuyện là hiện giờ có rất là nhiều brand mà làm sponsorship. Sponsorship MV, sponsorship về nghệ sĩ, sponsorship về các chương trình truyền hình, sponsorship cho event. Thì dưới góc nhìn của anh thì sponsorship có phải là brand activation hay không? Khi nào nó là activation và khi nào không? Thì nếu mà mình quay lại dựa trên cái định nghĩa mà anh với lại Linh đã share đi, thì để mà tính là một activation thì thứ nhất là nó phải đòi hỏi phải có cái communication 2 chiều giữa consumer với lại brand, và thứ hai là đòi hỏi là trong cái communication đó nó phải thể hiện được cái brand promise của mình đối với lại consumer. Thì nếu mà mình nói về chuyện sponsorship, nó sẽ là một cái gray area, bởi vì một vài cái có thể coi là có, mà một vài cái có thể coi là không. Nó rất là phụ thuộc vào cái content deliver trong cái sponsorship đó là cái gì. Giả sử như là thực sự cái chương trình mà mình sponsor hay cái MV mà mình sponsor đó nó thể hiện cái câu chuyện, cái content của nó thực sự thể hiện đúng như cái brand promise của mình, thì có thể đó là coi là một cái brand activation. Nhưng nếu nó chỉ là một cái chương trình hoặc MV mình sponsor mà nó không liên quan nhiều lắm, và hoặc là nó không thể hiện rõ nét được cái promise của mình đối với consumer, thì đôi khi nó chỉ được tính như là một cái media channel giúp cho mình tạo được awareness mà thôi. Vậy thật sự là các nhãn hàng khi mà muốn sponsorship cũng phải suy nghĩ rất là kỹ. Đúng rồi. Nên nó có thật sự deliver cái promise của tôi hay không? Thì cái và nó có mất nhiều tiền hay không nữa. Vâng. Xin cảm ơn anh. Lời khuyên thật sự rất là chân thành. Tới cuối chương trình rồi thì thành ra là tụi em cũng có một số cái câu hỏi mà nó cá nhân hơn một tí. Nãy giờ mình nói về công việc rất là nhiều. Trong những dự án mà các anh tham gia thì bỏ qua cái sự thành công, bỏ qua cái tính hiệu quả, bỏ qua cái sự công nhận mà mình đạt được thông qua cái chiến dịch đó, thì đâu là cái chiến dịch mà đâu là dự án mà mình cảm thấy mình có được một cái ý nghĩa với mình nhất, mình cảm thấy sướng, mình cảm thấy thật sự rất là ý nghĩa khi mà mình tham gia? Thì đối với anh ha, thì anh có một cái dòng sản phẩm mà anh rất là thích, nhưng mà nó chưa thực sự deliver đúng cái mà anh expect nó có thể deliver được. Đó là dòng sản phẩm Galaxy Z Fold với lại Galaxy Z Flip.
Thì thực ra mà nói cái dòng sản phẩm đó, cái dòng sản phẩm điện thoại gập đó là một cái revolutionary innovation của cái ngành smartphone. Bởi vì cái smartphone gọi là smartphone 3 shape của mình thì nó đã tồn tại từ rất lâu rồi, từ lúc mình còn có iPhone 1, từ lúc Samsung những cái dòng Samsung điện thoại Samsung X, Samsung M đầu tiên, để đến bây giờ nó cũng phải được cả hơn 10 năm nay rồi. Và cái innovation về điện thoại gập đó thực sự là something rất là mới mẻ và rất là refreshing đối với cái ngành, và đồng thời nó thể hiện được cái power của con người trong cái innovation và technology của mình. Thì anh rất có những cái hạn chế nhất định khi mà mình làm cái campaign đó và làm cái sản phẩm đó, nhưng mà anh rất là thích cái sản phẩm đó, và anh nghĩ là nó có thể very successful nhiều hơn nữa nếu mà nó được develop và nó được run một cái cách nó hoàn chỉnh hơn. Thật sự là dự án có ý nghĩa với anh nhưng mà nó vẫn chưa được hoàn thiện. Đúng như rồi. là ý em muốn. Bỏ qua yếu tố thành công ha, thì chắc bỏ qua big stage một bên. Thì Linh nghĩ là cái thời điểm mà Linh cảm thấy là mọi thứ cái việc công việc marketing nó rất là meaningful với cả Linh á, là chắc cách đây khoảng 1 tháng khi mà Linh làm xong cái Tết Real Khum campaign. Thì ở thời điểm đó thì như Linh có nói ban nãy là campaign nó nói về câu chuyện là người trẻ rõ ràng trong năm vừa rồi có rất nhiều khó khăn, rất nhiều những cái vất vả, rất nhiều cái không thành công. Đa số người trẻ sẽ là như vậy. Thì nhưng mà Tết là một cái thời điểm mà bạn phải show off rất nhiều. Nên là Bexeye nói rằng bạn hãy cứ show thật những cái thứ bạn đã trải qua, show off những cái thứ thất bại của mình đi. Thì đấy là cái message Bexeye muốn tạo ra cho giới trẻ. Thì khi Linh làm xong campaign, khi mà launch xong cái MV khoảng vài ngày thì Linh nhận một cái tin nhắn của một bạn Linh cũng không quen ở trên Facebook, nhưng bạn có nói là bạn ấy vừa coi cái MV Tết Real Khum đó và bạn cảm thấy là rất là được inspire, được truyền cảm hứng bởi cái campaign đó, và bạn nhận ra là kiểu mình không phải ngại gì để mình share ra những cái thứ mà mình không thành công trong năm vừa rồi, tại vì đấy sẽ là cái thứ mà bạn ấy có thể rút kinh nghiệm, bạn ấy học nhiều hơn và bạn thực sự là không phải chịu quá nhiều pressure trong công việc nữa, và từ đó bạn sẽ đổi cuộc uống Bexeye. Tất nhiên là cái việc đổi cuộc uống Bexeye thì Linh không quan trọng bằng những cái message ở phía trên, nhưng mà đấy là cái lúc mà chỉ là một cái tin nhắn rất nhỏ thôi, nhưng mà Linh nhận ra là khi mình thực sự đặt consumer của mình, đặt những cái tension của họ và mình nói ra một thứ gì đó để họ cảm thấy tốt hơn và họ làm cuộc sống họ tốt hơn, thì đấy sẽ là cái thứ mà Linh sẽ luôn theo đuổi, và Linh sẽ cảm thấy nghề marketing nó meaningful hơn rất nhiều là việc bán thêm sản phẩm. Cuối cùng thì nó cũng là trở về con người thôi, một cái sự evolution của con người khi mà chúng ta có thể bước vào công nghệ và khiến cho một thứ điện thoại nó trở nên thật sự hữu ích và nó liên tục cải tiến. Còn với Linh thì câu chuyện nó lại nằm ở câu chuyện insight. Một cái câu hỏi thứ hai đó là nếu mà được quay ngược về một cái dự án đó nào đó mà hai anh chọn và mình được cải thiện một cái điều rất là critical trong dự án đó, thì đó sẽ là dự án nào và mình cải thiện điều gì? Anh nghĩ là anh có một cái dự án mà anh vẫn thường hay nghĩ về nó đến tận bây giờ. Lúc đó mình làm không tốt lắm, thì nó cách đây cũng phải 5-6 năm rồi, khi mà anh còn làm ở ngành hàng hairstyling đối với nhãn hàng X-Men. Thì hairstyling cái thời điểm đó nó gọi là mình vuốt tóc, mình sáp, mình gel, mình vuốt tóc đi. Thì tại thời điểm đó thì nó vẫn còn là một cái ngành hàng khá bỡ ngỡ tại Việt Nam. Nó penetration nó chỉ có khoảng 6-8% thôi. Bây giờ thì nó đã a lot more rồi. Thì lúc đó là cái câu chuyện mà anh muốn nói là người đàn ông mình có thể mình styling cho mình đẹp hơn đúng theo cái cảm xúc và đúng theo cái vision của mình, chứ không cần phải quá là lo sợ cái chuyện mà người ta đánh giá là ai mà vuốt tóc hay là spend rất nhiều time ở trong phòng tắm này nọ, hay là chải chuốt này nọ, thì nó rất quá nữ tính chẳng hạn như vậy. Thì đó là hồi đó nó là một cái tension rất lớn, cái ngành hàng nó không penetrate được. Thì và cái thời điểm đó thì anh vẫn còn khá mới trong ngành marketing, thì những cái campaign mà mình chạy hay những cái message mà mình deliver nó không có được chỉnh chu và nó không có được sharpen đủ để mà mình có thể handle một cái rất là big task và giải quyết một cái tension rất lớn của người đàn ông Việt Nam được. Thì đó là nếu mà anh có thể quay trở lại để anh làm thì anh sẽ có rất nhiều thứ mà anh có thể thay đổi ở đó để mà mình làm cái campaign đó nó hiệu quả hơn. Một thứ Linh sẽ thay đổi mà nó sẽ gần với topic của mình ngày hôm nay là activation, là câu chuyện Linh nghĩ trong tất cả những campaign trong năm 2019-2020 của Linh đi, thì Linh sẽ để hơn về câu chuyện là về câu chuyện distribution, về câu chuyện availability tại điểm bán. Tại vì với một brand rất nhỏ thì rõ ràng là mình cần thời gian rất nhiều để sales, các anh em sale thì đi ra ngoài thị trường và trao sản phẩm của mình và đẩy sản phẩm lên đó. Thì Linh gặp một cái trở ngại rất lớn trong những năm đầu tiên làm là
khi mà ta nhìn thấy communication rất hay ho, nhìn thấy rất đặc biệt, nhưng mà họ đến quán thì họ không nhìn thấy back eye ở đâu cả, thì đấy là một cái trở ngại rất lớn. Thì nếu mà được quay lại làm lại thì Linh sẽ để ý hơn, nếu mà có nhiều kinh nghiệm hơn, để ý hơn vào câu chuyện sale distribution. Thì vậy nên sẽ là một phần rất quan trọng của activation. Còn câu cuối cùng đó thôi là nếu ngày mai mà chúng ta được làm một CMO, anh Chinh hoặc là Linh được làm CMO ở một công ty nào đó, thì đó sẽ là một công ty nào và mình sẽ muốn thay đổi cái gì ở cái công ty ấy? Đối với anh thì anh rất là thích tập đoàn Valve Corporation, là tập đoàn mẹ của cái Steam Store mà chuyên môn bán game trên PC, hay là cũng là tập đoàn đứng đằng sau game Dota 2. Thì thực ra là đối với anh thì anh chơi cái game Dota 2 đó đến bây giờ cũng phải được 13-14 năm rồi. Anh có một cái niềm yêu thích rất mãnh liệt đối với dòng gaming. Nhưng mà anh thấy được là hiện tại á, thì cái văn hóa của Valve là họ không có team làm marketing, và họ là văn hóa developer, nên họ tập trung vào phát triển product và chỉ cho cái product nó tự thoát cái bài viết sale thôi. Đó, thì anh nghĩ là để mà tìm được cái người mà vừa có background, vừa có knowledge về marketing, mà vừa có cái love to gaming để mà có thể thực sự mà làm cái công việc đó thì nó sẽ rất khó. Và nếu mà được thì anh sẽ muốn contribute mình ở cái tập đoàn đó. Linh sẽ muốn làm CEO của Starbucks. Anh nghĩ là Starbucks là một nơi Linh luôn luôn tới khi mà Linh bị rất stress, là đúng là the third place luôn á, để mà thực sự mình khi mà mình bị sếp chửi hay là mình không được approve gì đó, thì mình ra đó mình ngồi uống cà phê. Và cái thứ Linh sẽ theo đầu tiên là Linh sẽ muốn đảm bảo là tất cả mọi cửa hàng Starbucks ở trên thế giới đều phải có mùi cà phê. Tại vì Linh nghĩ đấy là cái thứ critical nhất của Starbucks mà Việt Nam Linh cảm thấy là nó không deliver được. Cái mùi cà phê nó sẽ gần như là tạo cho mình cảm giác rất thoải mái, và bên cạnh việc cà phê ngon nha, thì cái mùi đó nó là việc critical, đảm bảo là mình sẽ stress được và deliver đúng cái promise của brand, là câu chuyện third place, một cái chỗ thứ ba để mình có thể tách rời ra khỏi công việc và gia đình của mình. Thì đấy sẽ là thứ Linh thay đổi. Rồi nếu là Vân thì Starbucks mình sẽ yêu cầu wifi on the time. Cancer rất lớn khi chúng ta tới Starbucks. Ok, để Linh sẽ consider. Sau buổi chia sẻ của anh Việt Chinh và Chris Việt Linh thì Vân nghĩ cái điều đầu tiên á, mình tóm tắt nhắc lại đó là brand activation là gì. Thì brand activation là những cái hoạt động trải nghiệm thương hiệu mà thương hiệu mang lại, để chi? Để mà chúng ta có thể truyền đạt cái lời hứa của thương hiệu, deliver brand promise. Và brand activation, cái điểm hay của nó chính là có thể kéo được người dùng của thương hiệu có thể chủ động tương tác, chủ động tham gia vào cùng những hoạt động của thương hiệu mình. Thì đó là cái thứ nhất mà Vân muốn recap với mọi người. Điều thứ hai á, là brand activation có thể giúp thương hiệu đạt được những cái mục tiêu và marketing như thế nào. Thì thông qua những chia sẻ của anh Chinh cũng như là của Chris Việt Linh thì mình thấy được rằng brand activation có thể giúp cho thương hiệu tung một cái sản phẩm mới, có thể giúp cho thương hiệu build up những cái equity, có thể giúp cho thương hiệu tạo ra cái sự khác biệt và tạo ra cái sự gọi là relevance với những cái đám đối tượng của thương hiệu. Và hơn nữa thì để nói lại cái số 2 này. Ok. Điều số 2 mà brand activation mà Vân muốn recap cho mọi người, đó chính là cái vai trò của brand activation trong chuyện trong một cái hành trình làm marketing. Brand activation có thể giúp cho chúng ta tung một cái sản phẩm mới như là case của Samsung. Brand activation có thể giúp cho mình build những cái brand equity như là cách Samsung đã build câu chuyện là lifestyle brand hay là the most innovative brand, hay là như cách của Chris Việt Linh cùng Bax Eye đã build được cái tính gọi là dành riêng cho Gen Z, relevance với đối tượng người trẻ. Brand activation có thể build được cái distinction khiến cho thương hiệu vô cùng khác biệt và mới lạ. Brand activation cũng có thể build được cái loyalty, build được cái brand love và có thể trigger được brand trial. Điều thứ ba về câu chuyện brand activation mà Vân cũng muốn nhắc nhớ mọi người, đó là thực ra brand activation có thể nó không phải chỉ là event hay là câu chuyện của sampling, mà brand activation giống như là mọi người chia sẻ, nó có thể là một cái backstage, một cái canvas of creativity, hay là như anh Chinh có share thì brand activation hoàn toàn có thể nằm ở những cái trạng thái như là sponsorship, miễn là ở đó mình kích hoạt được thương hiệu và mình truyền đạt được cái câu chuyện của thương hiệu, cái brand promise tới với người dùng của mình. Cái điều thứ tư, đó là câu chuyện làm sao để mà làm brand activation nó có thể hiệu quả hơn. Thì có hai cái nốt. Cái nốt thứ nhất đó là mình có thể bước vào trong những cái passion point của người dùng, những cái điều mà người dùng, những cái điều mà customer của nhãn hàng thật sự quan tâm, thật sự mê, thật sự muốn làm gì đó. Và khi mình bước vào cái passion point đó thì mình có một cái cơ hội để mình truyền đạt cái thông điệp cũng như là truyền đạt cái lời hứa của sản phẩm, của
nhãn hàng. Cái thứ hai á là ngoài chuyện chọn passion point thì cái hướng thứ hai mình có thể làm nữa, đó là có thể dùng rất là nhiều nỗ lực để khiến thương hiệu của mình trở nên desirable, đứng đầu ngành hàng, build được cái hình ảnh mà ai cũng mê mình, ai cũng muốn trở thành một phần với mình. Và cuối cùng á, tất cả những điều chia sẻ về brand activation thì nó đều nằm ở trên một cái nền tảng đó thật sự mình hiểu thấu người dùng, mình hiểu insight của họ, mình hiểu cái nhu cầu của họ, mình hiểu những cái điều mà họ quan tâm, họ mong đợi trong cuộc đời, và từ đó thương hiệu của mình có thể bước vào và có thể kích hoạt cái lời hứa thương hiệu một cách ý nghĩa nhất với người dùng. Thì đó là toàn bộ những cái recap mà Vân nhận ra được. Thì nếu các bạn có những cái chia sẻ gì hay hơn thì có comment với podcast này để chia sẻ cùng chương trình nha. Tập podcast hôm nay về chủ đề brand activation xin dừng lại ở đây. Thì rất là cảm ơn anh Việt Chinh cũng như Chris Việt Linh đã dành thời gian một ngày thứ Bảy tới đây để chia sẻ cùng chúng ta. Thì mọi người nhớ theo dõi Young Marketer Podcast vào 11 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên YouTube, Spotify, Apple Podcast và TikTok nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Mong rằng chuỗi podcast này sẽ chạm đến bạn, những người nghiêm túc với nghề marketing, và đặc biệt mỗi ngày vẫn không ngừng tò mò khám phá vẻ đẹp thật sự của nghề.